Sự thật đám tang không người đưa tiễn vì Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh. Clip ngắn này được đăng tải bên dưới bài viết về câu chuyện một gia đình có 3 người mất tại quận 10 thành phố Hồ Chí Minh vừa qua. Tuy nhiên, xác minh của báo chí cho thấy thông tin này là sai sự thật. Những ngày vừa qua, mạng xã hội đã xuất hiện một clip ngắn ghi lại cảnh đám tang diễn ra tại một con hẻm nhỏ thuộc phường 12 quận Tân Bình thành phố Hồ Chí Minh. Đặc biệt sau khi hành lễ, nhóm người khiêng quan tài nặng nẽ ra xe tang mà không có nhiều người đưa tiễn. Điều đáng nói, clip ngắn này được đăng tải bên dưới bài viết về câu chuyện một gia đình có 3 người mất tại quận 10 vừa qua. Cuối phần chia sẻ, người viết bài đã để lại lời nhắn như sau: nếu không tuân thủ quy định thì chúng ta cũng sẽ phải trả giá. Sự việc khiến người xem lầm tưởng đám tang trên diễn ra tại gia đình nhiều người mắc Covid-19, 3 người qua đời trong nửa tháng. Thế nên, sau khi được đăng tải, clip đã thu hút rất nhiều người xem, bình luận, chia sẻ. Đa số người xem đều bày tỏ cảm xúc bi thương, lo sợ, hoang mang. Tuy nhiên, theo xác minh của báo chí, thông tin trên không chính xác. Người tử vong không liên quan đến gia đình vừa hứng chịu nỗi đau mất 3 người thân tại quận 10. Đặc biệt, người quá cố ra đi không phải vì nhiễm Covid-19. Bà Vũ Thị Như Xuân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 12 quận Tân Bình nói với báo chí, thông tin các trang mạng xã hội chia sẻ là chưa chính xác. Bà Xuân xác nhận như sau: đám tang nói trên xảy ra trên địa bàn phường nhưng người mất không liên quan đến Covid-19. Bà nói như sau: đám tang trên diễn ra trên một con hẻm của đường Đồng Đen trên địa bàn phường. Người mất là cụ bà sinh năm 1935. Bà lúc mất 19 giờ ngày 17 tháng 7 tại nhà riêng. Cụ bà ra đi vì già yếu tuổi cao chứ không phải do bị mắc Covid-19 như tin đồn. Tuy nhiên, bà Xuân cũng nói thêm rằng do khu vực bà cụ vừa qua đời có liên quan đến Covid-19 nên có thể khiến người xem hiểu lầm. Cụ thể, căn nhà đối diện với nhà bà cụ có 2 người dương tính với Covid. Chủ căn nhà này là con của bà cụ, do đó bà cụ được xác định là F1 và con hẻm nói trên đã được phong tỏa. Tuy vậy, bà Xuân khẳng định vào tối ngày 17 tháng 7, trạm y tế phường đã đến nhà bà cụ để test Covid-19. Kết quả xét nghiệm cho thấy bà cụ âm tính với Covid-19. Do đó, bà cụ qua đời vì tuổi già sức yếu chứ không phải do nhiễm Covid-19. Trước đó, cụ bà cũng già yếu nhiều rồi, bà Xuân nói. Cũng theo bà, sau khi nhận được thông tin cụ bà qua đời, Bộ Y tế phường đã nhanh chóng thực hiện các biện pháp phòng dịch tang lễ. Một trong những yêu cầu đầu tiên là lực lượng này hướng dẫn đội mai táng mặc đồ bảo hộ khi vào khu vực đang phong tỏa để thực hiện hoạt động trong đám tang. Vào sáng thứ Hai ngày 19 tháng 7, hoạt động đưa tang mới diễn ra. Do hẻm bị phong tỏa, có người là F1 nên chúng tôi phải đảm bảo công tác phòng dịch. Thế nên tất cả những người đang trong đội mai táng đều phải mặc đồ bảo hộ chứ không phải cụ bà mất vì Covid-19, bà Xuân khẳng định. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.